Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo, có em đây mà em hiền, ba em không khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, ba em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè, lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành, xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi, tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu nhau luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông, dưới vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, bên anh băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh vẫn chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không ấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi. Cuộc chơi còn vui, bia chưa kịp khui cứ hớt mình, chuyện kia từ từ tính xa. Bao giờ mày kết hôn
ngày hôm nay con xin khép lại. Một hai ba giờ khui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi lại gần. Ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy, tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Tình tan con khỉ hôm nay đồn về, thêm dắt con dâu về nơi xóm chơi xóm với ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi, mỗi chiếc đế tao ra riêng tao mang theo cầu cao rước con dâu. Chẳng thấy khó khăn để thằng con anh nó chẳng...
chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phái giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là xích gần nhau. Thùng gia cho ta gần nhau, bao dứt giả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tay sang. Ở nhà lá anh có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dứt giá bao năm nhưng... Kính thưa dân tộc, của dân tộc người gái, hôm nay là ngày 2 tháng 1 2022 9 tháng 10 năm Nhâm Dần, lễ rước dâu thành một cái nhà ta với chính quyền cái đã nhập gia. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quy thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm dâu cho em sung sướng đến mai sau. Sống gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quy thì gần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt. Hôm nay là ngày chính lễ rước dâu, người ta có đem theo là 6 mâm phẩm lễ để hai họ dùng để thảo với nhà trai. Anh sẽ đưa em đi về dinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó. Thì xin phép và đây trình tiếp chương thập quý tam thập quyện bà nữ đưa hôn. Hôm nay đáng lẽ là cứ lễ làm lễ bằng dạ vì đây không có làm lễ dạ chứ. Bây giờ để xin phép qua một cái giai đoạn mà để thôi để trình lễ để hợp cảnh để cho cô dâu chú rể ra làm lễ cho nó tốt hơn.
cứ sống vô tư ngây ngô nắng mưa cuộc đời. Giờ thì chờ có em cày bên, ghé vô nói nghe nè em bằng lòng thì anh bước qua. Cứ dắt anh đi lòng vòng đường nào tìm về tìm em khó qua. Ngập ngừng thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình nên. Mình đến với nhau đi cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tao mày cô dính ai tiền tao sẽ lo. Hồi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trên đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi vì không có đành lo chi. Thế gian bao người giờ đâu mấy khi được cười. Đưa cô dâu về nhà chồng để cho biết gia đình của mình là trai. Kế tiếp sau đó thì người ta có tổ chức một bữa tiệc thân mật để cho hai người giới thảo. Đạp mây xanh năm nay xuống trời. Anh năm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi này mà em ngờ đâu anh mang trâu cá quan rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có ra muốn. Thắm thì nghe xe mặn nồng yêu thương lắm mênh mông. Chi thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau như
xem trên đường làng đang rước dâu, hai con rồng thêu che dù hồng xinh quá xinh, đồng đưa tay gió lu hoa cao chi trầu ngẩn ngơ, dâu cùng chú ghe đi đầu, cả thôn đều ngẩn ngơ. Cô trông dường như mắt cô dâu lệ rưng, chẳng qua vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Sơn ca nếu dôn chào ngày vui, kỳ bên nhà trai ly rượu hồng vui quá vui, mùa xuân hợp hôn ban nụ tình cho lứa đôi, kéo sơn tha thiết con trăm năm ân tình dài lâu. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng, chứng cho tình ta ấm nồng, lòng một lòng chấm. Xong rồi đó, vậy đó. Nội về đây có cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Vậy kính mời bên nội của bên nội của chú rể. Có hai cháu. Cạn luôn nội ơi. Rồi bên nội còn ông bà cô bác gì bên nội nữa không? Còn đây. Bên ông nội còn ông bà ông bác rồi già dạ, lớn gì vô tiếp đi. Đây cô ba anh chưa nhớ luôn hả, cô ba với chị Nga. Rồi nhận rượu cô ba, nhận rượu không. Theo ngoại cũng chúc hạnh phúc trăm năm. Ông này nước nổi ngọt quá. Cưới nhà ai có dâu xinh quá, ôi sao mà chú rể thiệt là hiền, ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà, đây là cau trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui
hòa tiếng hát ca kiều hoa rước dâu về nhà đẹp duyên đẹp mãi mãi sao trăm năm đầu bạc vẫn còn bên nhà ai vui sao vui quá đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời hữu duyên thắm tình về chung mái ấm nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm em.
xin hân hoan chào mừng toàn thể quý vị quan khách. Lời nói đầu tiên xin được thay mặt cho ban viên hai họ, âm thanh ánh sáng Trần Sơn và những người thực hiện chương trình, tôi biết lớn tiền xin gửi đến tất cả quý vị quan khách có mặt trong khán phòng ngày hôm nay lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách, kính thưa văn viên hay họ kính mến, đại văn hào Messi Rocky đã từng nói: trên thế giới không có ngọn lửa nào kỳ diệu bằng ngọn lửa của tình yêu, về sự nồng nàn và mãnh liệt của tình yêu và lưỡi lửa. Và ngày hôm nay, sự có mặt của tất cả quý vị quan khách có mặt trong khán phòng đó chính là minh chứng để chúc phúc cái tình yêu Minh Nguyên và Tí An. Thưa quý vị, và hôm nay nhân ngày lành tháng tốt, ngày 2 tháng 11 năm 2022, đêm ngày 9 tháng 10 năm Nhâm Dần, lễ tân hôn của chú rể Minh Nguyên và cô dâu Thúy An được tổ chức tại Cư Gia, ấp 8 xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, với sự chúc phúc của họ hàng và ngoại hai bên và tất cả quý vị quan khách. Như một lời chúc phúc cho đôi viên ương Minh Nguyên, Thúy An vĩnh kết đồng tâm trăm năm hạnh phúc. Và giờ đây sẽ bị cùng hướng bắc về vị trí cộng hoa để cùng chào đón hai nhân vật chính ngày hôm nay. Tuy quen mà lạ, tuy lạ mà quen. Quen quý vị hàng ngày, bị rần tên và biết mặt họ, dành cho họ những kỷ niệm thật là tốt đẹp. Và ngày hôm nay họ xuất hiện trước mắt chúng ta với một danh xưng mới, là vợ là chồng, là phu thê đá vàng bền chặt thâm nhau. Và giờ đây những tràng vỗ tay quý vị để cùng nâng bước chân hoa cho đôi viên ương Minh Nguyên, Thúy An, bước lên đài vinh quang hạnh phúc. Mọi người sao đẹp nhất trong ngày hôm nay. Và ngày hôm nay chú rể Minh Nguyên và cô dâu Thúy An đã chính thức bước vào đời sống hôn nhân. Và giờ đây trên đài hạnh phúc xin được phép đôi viên ương xin được phép nghiêng mình kính chào toàn thể quý vị quan khách. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách, kính thưa văn viên hay họ kính mến, để có được ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay, tôi có phải là quên công ơn sinh thành dưỡng dục của ông bà và ba mẹ hai bên. Và hình ảnh người cha, người mẹ luôn là trụ cột kinh tế của gia đình. Và cho dù vất vả thế nào, ba mẹ vẫn làm việc vất vả để nuôi cho hai con Minh Nguyên và Thúy An khôn lớn từng ngày. Và làm cha, làm mẹ, ai mà chẳng mong muốn con cái mình trai lớn lên thì nhận vợ, gái lớn lên thì gả chồng cho yên bề gia thất. Và giờ đây xin được trân trọng giới thiệu chủ hôn của hai bên gia đình, của ông Trương Minh Thành, bà Phạm Thị Tuyết Thu, là song thân chú rể Minh Nguyên. Xin mời một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón đại diện hòa nhà trai của chúng tôi. Hòa trong ánh mắt vui lòng nhìn con khôn xiết ăn lòng mẹ cha, tôi cũng cảm thấy sự gì vô cùng to lớn và quý báu của ông Nguyễn Phượng Minh, bà Phan Thị Dây, là song thân của dâu Thúy An. Xin cho một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón đại diện hòa nhà gái của chúng tôi. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách, chủ hôn họ nhà trai, chủ hôn họ nhà gái, chú rể Minh Nguyên, cô dâu Thúy An xin được phép kính chào toàn thể quý vị quan khách. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách kính mến, và giờ đây được sự ủy quyền quý thông gia hai bên gia đình, trên đây lâm tiền xin được thay mặt cho văn viên hay họ xin được cảm ơn toàn thể quý ông bà, cô dì, chú bác, bà con nơi ngoài hải bên đã không quản ngại đường xá xa xôi, dành chút ít thời gian và ngọc của mình để đến đây với gia đình chúng tôi để chúc mừng cho hai con, hai cháu là Minh Nguyên và Thúy An. Và không biết nói gì hơn, xin được thay mặt gia đình chúc tất cả quý vị quan khách dùng bữa tiệc thật là ngon miệng. Và trong lúc chiêu đãi có điều chi sơ sót, tôi mong quý vị sẽ cùng bỏ qua cho gia đình. Chúc quý vị dùng bữa tiệc thật là ngon miệng và hài lòng. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Thưa quý vị,
có cha mẹ mới có ta, làm nên là bởi mẹ cha vun trồng, thương cha mẹ tới hết lòng, đó là chữ hiếu dạy trong luân thường. Và giờ này xin mời đôi biên ương Minh Nguyên, Thúy An xin cùng dâng lên những lời đủ hiếu đủ nghĩa cho đấng sinh thành, chúc ngày vui hạnh phúc hôm nay. Khi nhân lên sức khỏe của ba, nhân lên sức khỏe của ba mẹ, xin mẹ nhận đi rượu của hai con để lên công ơn sinh thành dưỡng dục của ba mẹ đã có được hạnh phúc như ngày hôm nay. Vậy này xin mời chú rể Minh Nguyên trở về vị trí đứng cạnh của dòng Thúy An. Vâng, vậy này xin mời quý ông bà sẽ cùng nâng thật cao và uống cạn ly rượu này để chúc mừng cho con của mình trong ngày hạnh phúc hôm nay. Vâng, xin mời toàn thể quý vị một cách sẽ góp đầy ly để cùng chúc mừng cho tình thông gia ngày hôm nay có thêm hai thành viên mới ạ. Vâng, xin mời quý ông bà sẽ cùng nâng thật cao ạ. 1, 2, 3. Cô sao đi bên anh thật vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ, mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên, rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó, mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó ta sẽ không cách xa bao giờ. Là nghi thức hợp cẩn gia bôi. Bây giờ lâm đề xin mời tất cả toàn thể quý vị qua khách sẽ cùng góp đầy ly bia và nước ngọt của mình để cùng thật cao để chúc mừng cho đôi biên ương Minh Nguyên và Thi An ạ. Vâng, xin mời toàn thể quý vị qua khách ạ. 1, 2, 3 trăm năm hạnh phúc. Và trước mắt quý vị về đây là hội sao đẹp nhất trong ngày hôm nay. Và ngày hôm nay chú rể Minh Nguyên và cô dâu Thúy An với những phần quà và lời chúc thật là ý nghĩa, và xin chúc cho hai em trên con đường hành trang sắp tới luôn đông đầy hạnh phúc và đông đầy yêu thương, đúng với sự yêu thương và đón nhận tất cả người thân gia đình họ hàng. Và chúc cho em trên con đường thành công luôn gặp nhiều may mắn, luôn là một người dâu, luôn là những người con rất giỏi. Và ngày hôm nay em chính thức nên vợ thành chồng, có nhiệm vụ chăm sóc và phụng dưỡng ông bà và ba mẹ, và chúc cho em sớm sanh được quý tử để ông bà bà ngoại con cháu bé bồng. Xin được thay mặt gia đình chúc tất cả quý vị khách và quý vị thật là con bè nhiều niềm vui và tràn đầy hạnh phúc. Bây giờ này quý vị sẽ cùng với bác sĩ cấu không biết quý vị muốn định quý vị ngưng sẽ tình thế nào ạ? Tình thế nào quý vị? Vâng, người ta thường nói mùa xuân không chỉ có hoa thơm và nắng đẹp mà cuộc đời còn có cả những nụ hôn. Bây giờ này xin mời chú rể Minh Nguyên dành tặng chú dâu Thúy An những nụ hôn thật là ngọt ngào và say đắm trong ngày hạnh phúc hôm nay. 1, 2, 3 xin dỗ tay thật lớn ạ.
Chúng ta càng dài thì hôn càng lâu quý vị. Vâng, và xin chúc tình yêu của Minh Nguyên và Phi An vĩnh kết đồng tâm, trăm năm hạnh phúc. Vâng, và giờ này xin trân trọng kính mời bà Út của cô dâu Thúy An sẽ cùng lên sân khấu để có những lời cảm ơn, chúc mừng cũng như đại diện gia đình gửi đến quý vị những lời phát biểu chân thành nhất. Xin trân trọng kính mời bà. Hôm nay ngày vui của hai cháu, trước hết bà Út đến đây cùng chung vui bữa tiệc rượu hôm nay. Sau bà Út cũng có lời khen cháu An biết giữ tròn bổn phận một đứa con đối với xã hội và gia đình, cho nên có sự tốt đẹp như ngày hôm nay là quá quý. Như vậy bà Út cũng có lời cầu chúc cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc, sống bên nhau mãi mãi đến răng long đầu bạc. Thí An con, thiệp hồng con đã du quy, ngày nay xuất giá con đi theo chồng, đêm xuất giá con lại đền ơn cha mẹ, trả công ơn nuôi từ bé đến nay, làm con báo đáp ơn dạy, con ở cho đẹp mặt nở mày mẹ cha. Ngày nay con cất bước lên xe qua, kẻ đưa người bước thật là quá vui. Thí An con, thiệp hồng con đã chu quy, làm thân con gái phải đi theo chồng, bà chúc con duyên thắm tình nồng, con sống bên chồng cho chọn một nàng dâu. Sách có câu hoa hồng thì lại nở vườn hồng, tình yêu sang sẻ cháu hết lòng mến thương. Ấp sáu là xứ sở quê hương, bây giờ cầu mới là chỗ tình thương đậm đà. Và sau cùng bà Út cũng có lời cầu chúc cho hai cháu luôn phụng hòa minh, sắc cầm hào hiệp, làm ăn cho kịp, mai mốt giàu sang, sánh ra cháu đóng con đàn, gia đình vui vẻ rộn ràng một niềm vui. Và sau cùng bà Út cũng có lời cầu chúc cho hai cháu trên thuận dưới hòa, cả nhà hạnh phúc, làm ăn gặp lúc, tiền bạc đầy nhà, tiền vô như nước sông Đà, tiền ra nhỏ giọt như cà phê phin. Và hôm nay là ngày vui của hai con, không có gì quý hơn là đời người con gái khi bước lên xe qua về nhà chồng với đèn xe rực rỡ. Bà Út không biết nói gì hơn, bà Út chỉ tặng con vài câu để kỷ niệm trong ngày vui hôm nay. Bà Út xin hết. Con mời bà ly rượu này, bà Út sẽ nói về câu thơ ly rượu. Hai tay bưng chén rượu đào, đổ đi thì tiếc mà uống vào thì sai. Nhưng mà bà Út chấp nhận sai để vui bữa tiệc hôm nay, để chúc cho hai con được trăm năm hạnh phúc, sống bên nhau mãi mãi đến răng long đầu bạc. Rồi bà Út lớp đây. Dạ vâng, xin cảm ơn bà Út rất nhiều với những lời chúc thật là ý nghĩa. Và xin mời bà Trúc An tỏ trở về dùng bữa tiệc ngày hôm nay thân mật với gia đình. Và xin cảm ơn bà Út rất nhiều. Và cũng như lời chúc này, xin chúc cho hai em Minh Nguyên và Tí An trăm năm hạnh phúc và trọn đời bên nhau. Và xin được thay mặt với người thực hiện chương trình và gia đình cũng như là Biên Ương, xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Chúc quý vị bữa tiệc thật là ngon miệng, không sai, không về. Xin cảm ơn rất nhiều. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say,
chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xá đông vui. Và con lấy ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Tình tuần dầu cùng chia chú rê, nay hò hẹn mình chúc lên vui. Đám cưới không ai dù là đẹp, thích nhanh hoa là bà xá tôi. Ngày dần dần đào đàn chúng lương, nguyện đầu ta hạnh phúc bằng lâu. Yeah.
rất nhiều mà sẽ đây cùng một người cùng cô sáng thành công của ca sĩ Thanh Sơn. Chương trình như ngày hôm nay con Sáu mình tìm thăm quê cũ, ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây, mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say, tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm xanh, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới.
mẹ anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới, tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng mùa hoa vương. Văn nghệ sẽ có vui bài hát mở đường thứ nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin trọng kính mời tổng thể quý vị qua. Vâng, xin hoan nghênh cộng 16 thành phố ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều đến từ khắp tỉnh thành cả nước. Có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen, người ngó, người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Du quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là du ta dẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu là vui. Đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bọn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha.
Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Thiệp hồng mình viết chung tên từ đây sớm tôi có anh kề bên vô. Mưa nắng ngọt bụi cây đắng thương nhau ta quyết dâng lòng. Về quê nuôi cá chăn trâu, sau nhà mình trồng thêm rau. Bằng lòng anh mang cửa trâu sang đón em sát đâu anh làm dâu. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình. Bằng lòng em như mà không thấy tôi mách ba mà ngành giờ
không chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cuộc dây ta xuyên hai đứa thương tay ra. Anh nói mai này em sẽ nôn cùng anh. Hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao. Cuộc dây ta xuyên hai đứa thương quán chay. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi. Lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau bôi. Ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Yeah.
em có yêu mình đâu. Mời em hãy xin chúc em được hạnh phúc. Anh nhất hành tinh em, còn em nhất trần đời.